Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh nhân thịt nè. Bột thì mềm dẻo, thơm ngon. Với cái cách làm này thì bánh của mình để sang ngày ăn vẫn ngon luôn, tiết kiệm thời gian. Làm một lần thì mình ăn được 2-3 ngày. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình dùng gói bột mì này 500g, 100g đậu xanh khô mình đã ngâm mềm rồi nấu chín. Bên đây là 200g thịt nạc nha, mình dùng cái loại nạc dăm xay ra. Củ hành thì mình dùng nửa củ thôi, cũng là nửa củ cà rốt vậy nè. Và cái củ sắn cũng nửa củ thôi ha. Nguyên liệu thì vậy là nó vừa. Một ít hành lá và ngò để cho nó thơm nhân. Xong rồi mình sẽ xắt cái phần củ sắn ra từng lát mỏng. Mình chỉ dùng nửa củ, khoảng 200g củ sắn, xắt lát mỏng mỏng thôi. Rồi xong rồi các bạn xắt sợi lại ha, cho nó hơi đều đều. Mình làm vậy thì nhân nó khô ráo, nó ngon nè. Cũng xắt hạt lựu lại luôn. Xắt xong tất cả thì mình đi xào. Cà rốt cũng vậy luôn, khoảng 100g cà rốt là vừa. Mình cũng xắt sợi lại ha, cho nó đều đều với củ sắn vậy đó. Cũng xắt hạt lựu lại luôn. Xắt cho nó nhỏ nhỏ thì nhân nó mới ngon. Củ hành tây mình xắt lát ra trước, sau đó thì các bạn cũng xắt hạt lựu lại để cho phần nhân của mình nó thơm ngon. Hành lá và một ít ngò. Còn nếu mà không ngò thì các bạn dùng rau cần cũng thơm lắm á. Cho vào chảo dầu ăn, sau đó thì mình phi thơm cái phần củ hành tây cho nó dậy mùi lên. Khi mà hành nó thơm rồi thì các bạn cho thịt vô ha. Mình cũng xào thịt cho nó đều lên, cho nó săn tơi rồi á. Rồi tiếp theo thì phần thịt nó săn vậy nè, mình sẽ cho tiếp cái phần củ vô, củ sắn và cà rốt. Mình cũng đảo đều lên. Phần nhân này là mình thấy xào có rau củ, có thịt vậy nè, ăn vừa no mà vừa chống ngán nữa. Đậu xanh mình cũng cho vô luôn để xào cùng. Phần nhân mà có đậu xanh thì nhân nó sẽ không có bị ra nước, cũng như là nhân nó cũng béo bùi nữa. Mình sẽ nêm vào đây 1,5 muỗng đường, muỗng canh nha. Thêm chút muối nè. Hạt nêm thì phần nhân này các bạn nêm cho nó vừa miệng luôn á. Một ít bột ngọt, không ăn thì bỏ qua. Chút xíu tiêu xay. Một ít dầu hào nữa. Cũng xóc đều lên cho nhân của mình nó thấm gia vị. Sau đó thì mình cho hành ngò vô cuối cùng. Nhân nó sẽ hơi ẩm ẩm vậy nè. Mình để cho nó nguội bớt thì nó sẽ hơi khô hơn chút nha. Rồi mình tắt bếp luôn. Quay quanh đây thì đi làm bột. Cho hết cái gói bột mì vô. Cái loại bột mì cao cấp này cho nó trắng và nó mềm bánh. Thêm chút muối nữa cho vỏ bột nó đậm đà. Kết hợp với 1 muỗng canh đường. Trộn sơ cái nha, cho đường và muối nó quyện đều vào bột. Thì cái này các bạn nấu nước sôi ha. Nước sôi thì mình cho vào trong đây từ 270 cho đến 300ml. Với 500g bột. Tùy theo bột cũ mới mà cái độ hút nước nó sẽ nhiều hay ít á. Và nước sôi vô bột thì bột của mình nó nhanh nở, nên là nó hút nước nhiều hơn so với các bạn làm với nước lọc bình thường. Trộn đều xong thì mình thấy nó hơi khô, mình sẽ cho vô thêm chút xíu nữa. Là tổng cộng mình cho khoảng 300ml nha. Thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ bột nó nguội bớt, các bạn sẽ nhồi, chứ nó còn nóng thì cũng khó nhồi. Mình nhồi cho nó dẻo. Lúc này nó ẩm và nó mềm tay, chứ nó không có khô mà nó không cứng đâu. Nhồi cũng dễ lắm. Cho khối bột ra mặt phẳng, các bạn gập bột chút xíu nha, để cho phần bột nó mịn hơn. Rồi bây giờ mình đậy kính, mình chờ 15 phút để cho nó nở. Sau 15 phút thì quay trở lại thao bột. Các bạn sẽ dùng tay mình nhồi. Lúc này mình thấy cái phần da bên ngoài nó láng hơn nhiều rồi đó. Phải có thời gian cho nó nghỉ một chút thì bánh nó mới ngon nha. Nhồi khoảng 5 phút để cho bột nó mịn da. Rồi bây giờ chia bột. Bánh này mình làm cũng giống y hệt như là bánh xếp vậy đó. Nhưng mà các bạn làm kiểu giống như mình đi, bảo đảm ăn nó mềm ngon lắm. Chứ bột nó không cứng đâu. Mình làm cái bánh lớn thì mình chia bột hơi lớn một chút ha.
Tổng cộng là mình chia ra khoảng 18 cái bánh. Nếu mà các bạn thích nhỏ thì mình chia nhỏ hơn chút. Mỗi một cái viên bột thì các bạn sẽ vo, mình lận từ bên ngoài vào trong để cho nó láng cái phần da hơn. Bây giờ các bạn sẽ cán bột cho nó mỏng ra một chút để mình dễ gói nhân á. Giống như là mình làm bánh bao vậy á. Cán hơi mỏng một chút. Bột mà làm với nước sôi á, thì nó không có co giãn đâu. Nên là mình làm nó cũng dễ lắm, nó nở á. Rồi bây giờ sẽ múc nhân ha. Phần nhân để cho nó nguội á, thì các bạn gói nó dễ, nó không có bị nhão. Mình sẽ cho vô hơi nhiều một chút. Tại vì cái bánh này mình làm 100g á. Sẽ túm cái mép nó lại. Đừng có cho nó ló nhân ra. Thì chút mình hấp bánh nó mới đẹp nha. Để nó ló nhân ra là nó bị xì nhân á. Túm cái mép mình bóp chặt vô. Rồi làm sơ sơ vậy thôi, chút nữa mình tạo hình. Làm xong rồi á thì hôm nay mình tạo hình bằng cái khuôn bánh trung thu 100g. Khuôn lò xo ha. Khuôn này thì các bạn tìm mua trong kênh mình nha. Vào cửa hàng kênh hoặc là vào phần mô tả video là có ha. Mình cắt sẵn cái miếng giấy nến chống dính để lót bánh. Nhớ thoa một lớp dầu ăn mỏng ở bên ngoài để mình tạo hình vào trong khuôn nó không có bị dính nè. Giờ chỉ việc là các bạn cho cái viên bột vào mình ấn ra thôi. Hồi nãy mình chia bột không đều á, cho nên là có cái thì nó hơi nhỏ, có cái thì nó vừa lớn. Nhớ đè chút xíu nha, cho nó ra nét. Rồi mình đè mạnh xuống, mình in nó ra. Giống như là in bánh trung thu luôn, nhưng mà bột mềm dễ hơn. Ra cái bánh tương tự vậy đó, nhưng mà các bạn nhớ đè nó xuống để cho cái bánh nó nét hơn. Cái bánh đầu tiên hồi nãy đè không chặt á, nên là nó không được nét. Cái bánh thứ hai là bắt đầu mình đè cho nó hơi chặt rồi đó. Wow, nó nét đẹp quá nè ha. Sắc nét luôn. Bột mì thì mình làm dễ lắm. Làm xong rồi thì chất vào trong nồi đem đi hấp. Bắt sẵn nồi nước sôi nha, để mình tính thời gian cho chính xác, bánh nó sẽ chín. Rồi bây giờ sẽ đem bánh đi hấp. Bánh này thì các bạn để mức lửa trung bình thôi, mình hấp trong vòng 20 phút. Bánh đừng có hấp lửa cao quá thì nó cũng dễ bị nở phình nha. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn. Bánh bây giờ nó chín rồi, các bạn thấy cái lớp bột nó trong á. Với cái bánh này là mình hấp thời gian vậy là nó chín ngon. Đây, hấp dẫn quá ha. So với làm bột nếp thì mình thấy bột mì nó dễ làm hơn. Mà bánh ăn cũng mềm dẻo, cũng ngon. Chứ nó không hề bị cứng đâu. Các bạn thử ha, làm thử cái bột mì nhân thịt này đi. Đó, nhân ở bên trong nè. Có rau củ, có thịt. Rồi có thêm đậu xanh nữa. Vừa đầy đủ dinh dưỡng mà lại ngon. Ăn nó lại không có bị ngán nữa. Có thể áp dụng làm cất tủ đông. Khi nào ăn thì mình đem ra mình hấp lại mình ăn cũng ngon luôn nha. Bột rất là dẻo mềm luôn các bạn. Ngon lắm. Thơm phức à. Nhìn ngon quá chừng luôn á. Bánh thì nó mềm mại chứ nó không hề bị khô. Mình cứ để yên vậy qua ngày hôm sau bột vẫn mềm dẻo ngon lắm. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh. Sau đó chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm phù hợp và mua ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.